Xin chào tất cả các bạn, mình tên là Hoàng Phương Linh và chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Thì ngày hôm qua, chính phủ Úc có ban hành một cái câu nói, đó chính là All international students should go home. Và nó đã gây tranh cãi rất lớn trong cộng đồng du học sinh chúng mình tại Úc. Vậy thì trong video ngày hôm nay, mình sẽ chia sẻ quan điểm của mình đối với các cái câu nói này, cũng như là một số cái chia sẻ của mình đối với câu chuyện du học tại Úc. Thứ nhất, du học sinh tại Úc đã đủ khổ lắm rồi. Khi cái dịch ở Úc nó lên đỉnh điểm và nó kiểu bùng dịch ấy, thì du học sinh chúng mình đúng như là ngồi trên đống lửa. Tại vì là tất cả những cái quyết định của Úc nó khá là chậm trễ, nhưng nó lại rất là dồn dập. Ngay cả khi mà đất nước Úc đã có 2.000 ca nhiễm thì tất cả trường học nó vẫn mở cửa. Và có cả những cái trường đại học khi mà nó đã có những cái positive confirmed case thì người ta vẫn bắt học sinh người ta phải đi học. Và lúc đấy mình ở đây thì tất cả các bạn của mình ở các nước khác người ta đã xách vali về nước và cách ly rồi. Còn chúng mình vẫn chưa có quyết định là học online hay không. Và du học sinh chúng mình khi mà cái thời điểm mà dịch nó bùng phát ý, thì như kiểu đứng trên một cái ngã rẽ của cuộc đời, một cái ngã rẽ rất là quan trọng là liệu chúng mình nên đi hay là nên ở. Tại vì là nếu đi thì chúng mình không biết là liệu bao giờ Úc nó sẽ mở cái border, liệu chúng mình còn có thể quay lại để học tập hay không. Hay nếu mà chúng mình defer cái chương trình học thì liệu nó có ảnh hưởng gì đến visa hay không. Hay là biết đâu một ngày bùng một cái Úc nó lại quay về học face to face thì chúng mình ở Việt Nam sẽ bị lỡ mất tất cả những cái buổi học đấy. Đối với những bạn học sinh ở lại thì cũng có rất nhiều những cái nỗi lo. Ví dụ như là liệu rằng một ngày với cái thái độ thờ ơ của người dân Úc như thế này thì Úc nó có trở thành một nước Ý tiếp theo hay một nước Mỹ tiếp theo hay không. Khi ở một cái đất nước xa lạ như thế này thì nếu giả dụ nói dại đổ đi chúng mình bị nhiễm bệnh thì ai sẽ là người chăm lo cho chúng mình, và liệu chính phủ Úc nó có hỗ trợ hay không. Và bên cạnh đó thì đối với những cái bạn du học sinh lựa chọn ở lại thì tất cả những công việc part time hay casual của chúng mình đều đã bị cancel. Thế nên là cái tiền sinh hoạt phí chúng mình đều phải phụ thuộc vào khả năng tài chính của gia đình. Thì có đúng là khi mà trước khi sang đây chúng mình đều phải cam kết là khả năng tài chính của gia đình có thể chi trả toàn bộ cái tiền sinh hoạt phí cũng như học tập trong suốt cái quá trình khóa học của chúng mình. Thì điều này là không sai. Chính vì thế tất cả du học sinh chúng mình đều thôi chấp nhận thân phận của mình đi học tập tại một cái đất nước khác thì mình sẽ không có dám đòi hỏi gì từ chính phủ Úc. Và sự thật là chúng mình cũng chưa hề đòi hỏi gì từ chính phủ Úc cả. Và đặc biệt ý, là du học sinh đã đóng góp rất nhiều cho nền kinh tế Úc. Thế nên là chúng mình xứng đáng được nhận một sự trân trọng tốt đẹp hơn là cái sự đuổi đi như thế này. Vậy thì cùng chuyển sang phần 2, đó chính là Úc đã làm gì cho ta và ta đã làm gì cho Úc. Trả lời cho cái câu hỏi là Úc đã làm gì cho du học sinh thì mình có thể nói là không có gì. Tại cái điều nhỏ nhặt nhất chúng mình muốn và hy vọng Úc có thể làm đó chính là giảm một chút học phí cho chúng mình. Bởi vì là bây giờ tất cả cái khóa học của chúng mình nó đều là hình thức online. Chính vì thế chúng mình hy vọng là Úc có thể hỗ trợ phần nào giảm cái tiền học phí. Nhưng câu trả lời là no. Và ngay cả cái tiền facility và cái tiền kiểu xây dựng trường chúng mình vẫn phải đóng như bình thường, trong khi chúng mình sẽ phải ngồi tại phòng của chúng mình và học qua cái máy tính. Và cái điều nhỏ nhặt như thế mà Úc nó cũng không làm được thì thôi chúng mình cũng ok, chúng mình chấp nhận và không đòi hỏi gì hơn. Thế nên là hãy chuyển tiếp sang phần là du học sinh chúng mình đã đóng góp gì cho nền kinh tế của Úc nhá. Thì sau khi mà cái tin đấy nó bùng lên ấy thì mình đã kiểu ngồi research tạm cụi và tìm một số cái thông tin. Thì riêng du học sinh và sinh viên quốc tế người ta phải đóng tới 400% học phí so với cả người bản địa. Mình cũng chả đòi hỏi gì nhiều, ok chấp nhận thân phận đi các bạn, ok. Và tiếp theo, mình lại research tiếp là du học sinh và sinh viên quốc tế. Ở hai trang web người ta nói là nó chiếm từ 23 đến 24% lượng sinh viên đang học tập tại các trường đại học của Úc. Tuy nhiên con số này nó chỉ thống kê tại một số trường đại học lớn tại Úc và chưa bao gồm tất cả các trường đại học. Và đồng thời đây cũng chỉ là con số mà học on campus, nghĩa là học trực tiếp, và không bao gồm những người mà học dưới hình thức là online. Chính vì thế mình tin rằng là cái con số phần trăm này nó còn lớn hơn rất nhiều so với những cái con số thống kê trên mạng. Và tổng hợp lại thì khi du học sinh chúng mình đóng 400% học phí so với cả người dân bản địa và cái phần trăm du học sinh chúng mình khá là lớn thì Úc đang benefit rất nhiều từ du học sinh. Và điều thứ ba mình muốn nhắc đến đó chính là nền kinh tế của Úc nó sẽ đi về đâu nếu như mà nó cứ xua đuổi du học sinh như thế này. Chỉ riêng trong năm 2018 thì du học sinh đã đóng góp vào nền kinh tế Úc là 32 tỷ đô la và trong đó 14 tỷ đô la là tiền sinh hoạt phí. Vậy thì nếu mà đất nước Úc này không chào đón du học sinh thì họ sẽ mất trắng đi 32 tỷ đô la vào nền kinh tế của họ. Và ngay cả khi chúng mình ok bye bye chúng mình về nước và học online thì người ta cũng mất đi, đó chính là 14 tỷ đô la cái tiền sinh hoạt phí mà chúng mình không đóng góp vào cái nền kinh tế Úc. Và không nói gì sâu xa về cái nền kinh tế Úc trong tương lai xa, chỉ cần nhìn vào cái tháng 2 của năm 2020 vừa rồi, khi mà chính phủ Úc ban hành việc ban Trung Quốc thì rất nhiều trường đại học tại Úc, đặc biệt là Sydney đã phải suffer cái chuyện này, đã phải trải qua cái cuộc khủng hoảng này. Và họ đã phải lựa chọn là cắt giảm giờ làm và cắt giảm nhân viên cũng như là giáo viên để có thể duy trì sự hoạt động của trường đại học khi mà cái nguồn thu của họ bị giảm đáng kể. Thì có một cái con số mình tìm được, đó chính là 23% giáo viên full time đã bị mất việc và không có thể đảm bảo cái thời gian làm việc của họ.
Thì sau cái quá trình phân tích này thì mình thật sự không hiểu là Úc người ta đang hưởng lợi từ du học sinh hay là du học sinh đang thật sự hưởng lợi từ Úc. Với cá nhân mình thì mình nghĩ đây là một mối quan hệ hai chiều vì cả hai đều hưởng lợi từ nhau. Tuy nhiên, sau khi cái công bố kia nó được phát hành thì mình cảm thấy là du học sinh cần được trân trọng hơn. Tại vì là cái sự đóng góp của du học sinh chúng mình vào nền kinh tế Úc là rất đáng kể. Và chúng mình xứng đáng để nhận được một cái sự tôn trọng nhất định từ chính phủ Úc. Và đồng thời ấy, là các bạn cũng không cần phải đuổi chúng tôi đi vì chúng tôi cũng rất muốn về. Cái điều mà gây tranh cãi tiếp theo đó chính là người ta đuổi chúng mình về nhưng làm gì có chuyến bay nào để về nước đâu. Thế nên là nếu mà bạn nào dũng cảm nhất ấy thì chắc là nhảy xuống Bondi và bơi về Hạ Long. Còn không thì chúng mình không có một ai có thể có máy bay để bay về nước. Và ngay cả khi như bản thân mình là mình học ở một cái trường gọi là Hotel School, chúng mình có những cái môn practical chúng mình bắt buộc phải ở trên campus, thì làm sao mà chúng mình có thể về nước được. Phải nói thật ấy, là vào những cái thời điểm khó khăn hoạn nạn như thế này thì tất cả chúng mình cũng đều muốn về nước để ở bên cạnh gia đình. Và đặc biệt là ở ngoài kia có những cái đất nước ấy nó rất là có nhân đạo. Bởi vì người ta không chỉ quan tâm đến cái sự phát triển kinh tế mà người ta còn quan tâm đến lợi ích cũng như là sức khỏe cộng đồng. Bởi vì là dù bạn có là quốc tịch Úc và bạn đi vào Việt Nam thì người ta cũng vẫn sẽ chăm lo đàng hoàng cho bạn, chứ không phải là ở một cái đất nước nào đó sinh viên quốc tế đang bị đuổi đi đâu. Vậy thì ở cuối cái video này mình cũng muốn chia sẻ một chút là liệu rằng con đường du học Úc nó còn như mơ như các bạn tưởng hay không. Thì đối với bản thân mình, du học nói chung và du học Úc nói riêng nó không phải là giấc mơ như các bạn nghĩ về nó khi các bạn ngồi ở Việt Nam. Bởi vì nó rất là khó khăn, hoạn nạn và gian nan. Và khi ở một cái đất nước lạ lẫm như thế này thì bản thân chúng mình sẽ phải tự lập, tự trang trải cuộc sống của chúng mình và không dám đòi hỏi gì nhiều từ đất nước của người ta. Tuy nhiên mình cũng phải nói rằng là mình đã khá enjoy cái cuộc hành trình du học của mình tại Úc. Tại vì là người dân Úc người ta cũng khá là cởi mở, thân thiện đối với cả sinh viên quốc tế. Và đồng thời đây cũng là một cái nước đa văn hóa. Chính vì vậy cái việc racist, kiểu phân biệt chủng tộc nó cũng sẽ đỡ hơn so với một vài nước khác. Bên cạnh đó thì trước khi đi du học, tất cả các bạn cần phải xác định là nguồn kinh tế của gia đình mình có đủ khả năng chi trả cho cái quá trình học tập cũng như là sinh hoạt ở Úc hay không. Và đặc biệt là phải consider, phải tính cả những cái chuyện là khủng hoảng nó có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Vậy thì cái video của mình đến đây là kết thúc. Thì mình cũng khá là cởi mở với tất cả những cái quan điểm khác. Thế nên là các bạn hoàn toàn có thể comment ý kiến của các bạn và quan điểm của các bạn về câu chuyện này ở dưới cái video này để tất cả chúng mình có thể biết được nhiều hơn về quan điểm của các bạn du học sinh khác nhau. Cảm ơn các bạn đã xem hết cái video ngày hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo. Bye bye!